Ơi, gì đây? Có vào nhau không? Có. Cháu vào nha. Ôi, Bảo chuẩn bị đi học rồi. Nay thứ mấy có đi học không? Ngày nghỉ. Bạn gọi kìa. Ừ.
Dạ. Lắp thôi nha. Sáng rồi, sáng rồi đi. Ôi, té rồi. Vừa chạy đến là đầu đầu. Ừ. Chắc nhầm lẫn gì chứ. Xuống thử hỏi xem sợ đất gì. Cái vay ấy đi xin đâu. Vay phải có quyền chứ. Lợi đàng hoàng chứ hả? Xin được có ông đồng nào đâu. Ừ. Úi à. Em mạnh nhé. Khi kéo vào góc em bị đéo mạnh nhé. Chết trơn nhỉ. Kéo. À bên kia kìa, bên kia. Bên này vào rồi. À chưa sang cái thật. Sang cái bãi bãi đâu. Nào. Cứng đầu cứng cổ ha. Ok, tết luôn. Thôi rồi, bảo bẹp. Đầu cứng cổ vậy. Biết đâu bạn gì. Phút xong. Bên nào này? À, bên này. Kiểu màn cam này, cũng màn cam nó cũng gọi. Chiều đeo vào cam này. Sự đã nhảy màn. Thì mẹ không nó cứ thấy mình ấy nó cứ hành. Rõ ràng đàng hoàng. Anh vừa cộng này rồi mình còn dư mức cộng rồi 145 tất cả. 65 triệu nữa mà. À đâu, 45 55 triệu nữa mà. Trả dư trả thế mẹ 45 kia đóng vào. Linh tinh ta hành hạ người ta. Không cần phải đóng vào nữa ấy. Hỏi xem nhầm lẫn gì không. Bố vừa xong. Em sợ đóng vào thì người đấy không sẽ bảo hiểm. Khéo đóng vào nó đóng cho thằng khác ấy. Chứ là cái thằng khác nó đang thiếu nó lấy của mình nó bù vào cho thằng. Hôm nọ anh vừa thấy thằng kia bảo đóng có 1,5 triệu, bảo thôi cô cố gắng ấy, nó đéo nhắn tin riêng mà nhắn lên cả anh nhìn thấy cháu có 1,5 triệu rồi, cô đến phân kỳ trả nợ là mà vợ đang đi đâu không làm gì có bằng này thôi, cô xoay sở cho cháu với. Anh nghĩ là khéo là mình nó bùa cho thằng kia ấy, mình cứ đùa bọn này với bẩn. Không đi theo đêm mà ấy được chỉ thằng mặt luôn chứ. Mẹ, nhầm lẫn như không hay ông đi về đánh ngày về đi về đánh ngày, đi vay này về xong rồi lấy cái của người ta bù cho người khác. nhưng mà đóng vào sợ nó mất tiền bảo hiểm ấy, mày nói kiểu vậy ấy hiểu không? Chiều nay xuống anh hỏi đàng hoàng thôi, mình lên phòng riêng mình gặp ấy chứ đừng làm ở dưới nó liêu qua xong rồi thôi giữ bộ mặt cho nó tí hả. Con lù này Hỏi luôn cái con thục đấy mà dây chuyền bé tí không nhìn thấy đâu à. Cái ốc ở đấy là ốc nào nhỉ? Ốc ở đây kìa. cái bị áp dây với nhau Lên hỏi đàng hoàng đeo cam vào ghi lại, đeo cam thì dùng không cần đín cho nhìn thấy luôn. Có ấy máy này em này tiền. Anh thừa tiền nha, thừa cái mức dư ấy ra là thiếu thế nào. nó phải vào 50 triệu nhiều. Vừa đóng vào 50 triệu làm gì có chuyện thiếu. Làm gì ốc bé này đi phải không? À còn đây nữa, còn kim sinh nhật. Cái nẹt là ốc bé này đấy bây giờ, cái ốc bé mình mũ nó bé hơn, em lấy ốc đen này này. Không, cái mũ cái này nó xuyên, cái mũ kia nó không xuyên được quái này. Ở đây này.
cho này vào trước. Anh cứ tẹt vào đi. Em được. Đây được. Kéo nó thôi. Làm suốt. Làm xuống. Xếp xếp. Lột đi xoay xoay. Xem. Vậy là yên cho Mất ngọt à? đi. Yeah, anh nghi lắm, đéo ỉa đến tiếng vậy. Kéo nó sáng cái lộn mà nó lộn lên nó chịu được yeah. Yêu. Anh nghi lắm. Đi ỉa cái cớ thôi, bố làm việc khác. Cười thôi, không có gì cười. Sáng ăn nhiều trứng vịt lộn. Mẹ ăn thì nó có tác dụng gì thôi, mẹ chú ơi mẹ, có tác dụng luôn. Mẹ tác dụng nhanh thật. Nghe mẹ anh sửa anh nghĩ trong đầu rồi, à ông này chắc không phải đi ỉa đâu. Ông làm việc khác, nghi lắm. Em lắp đi, mặt anh nhiều lắm. Cũng được thôi nhưng mà mặt anh lắp cái này sao mở đi. Đây, áo này. Vào đấy nhá, hết nữa rồi. Tin đi chơi lại tháo ra nha. Được. Vào đây cả. Rồi chưa? Chịu hát nha. Đây, đây đây em tí là hơi gà gà mà không ấy. Đây. Cái đâu cái đâu. Đây nào. Em xem đây. Rồi đây, đây. Đây này. Bật đúng cái loa. Như cái này sao? Đây. Ở đây có hai nút em. Hai trắng. Loa đây. Cho vào luôn luôn dây luôn, không nên nút là phải luôn. Ui khả thi luôn ấy. Không nghĩ là không có gì mà Biết cũng mỏi kéo dài. Không lần sau nó cứ như thế nó là ít nhất mình phải có ý đây nhá. Ít nhất mình phải có ý kiến rồi. Sau có ý tưởng là ăn là phải dừng lại.
nó sẽ nhẹ nhàng lại đấy. Để xem rà soát lại xem đấy. Nó không để. Ừ. Nó thật chả biết là ý anh nghĩa chẳng biết là Anh vừa cộng ngồi anh đến cộng lại rồi bảo đéo bà này hành mình nhiều thế. Ngày trước anh lần rồi, lần này nhất định nó không nhường nó nữa. chắc là trước là tí rồi. Thì trước nó ăn được mình rồi ấy. Ăn tiếp Ăn tiếp đấy. cái này ngoài nó ăn Nó không là to không? Bây giờ mẹ này. Kiếm xem. Chơi mẹ nó to. Của nó là hai con này bên dưới nhé. Hai con trẻ dưới, ông nó dài lắm. Hai con này đi. 4 cái mà. Đấy. Anh thấy anh cháo cho anh thấy như vậy. Cứ rồi mình nghĩ chỗ đầu đấy ông này đéo số ruột nhưng mà ẻ đâu ẻ thì đến tiếng đồng hồ vậy. Trời nhỉ không chiều này nhỉ nhìn mặt nghi lắm lúc nó xuống mẹ nó khỏe mạnh nhau thế giờ thấy nó tái tái nhàn nhạt đi nó mất đi một phần công lực cái sao yếu rồi mất phần công lực rồi. Nhà hao tổn ngay phần công lực vậy. Tiếng nó nhỏ nhẹ hẳn. Không thấy mẹ bốc lửa to mồm nữa. Lúc đầu xuống nghe chào sếp mà to lắm. Gọi sếp ơi mẹ mà rung phòng mà rung đất mà. Bây giờ cảm giác là kiểu yếu pin này. Pin này, tiết kiệm điện này. Đây. Ngừng gửi lên đấy. Ok xin thoải mái đi.